Không có bí quyết bách chiến bách thắng nào trong đầu tư cả, và cũng chẳng có hệ thống nào đảm bảo thắng 100%, không thể. Thị trường chứng khoán không phải là nơi để tìm chén thánh, mà là nơi để học cách sống sót trước khi nghĩ tới chuyện làm giàu. Dù bạn có hệ thống tốt đến đâu, chiến lược chuẩn đến mức nào, thì vẫn sẽ có những giai đoạn thị trường đi ngược lại mọi logic. Người mới thường mất rất nhiều thời gian để đi tìm bí kíp và chén thánh, trong khi nhà đầu tư chuyên nghiệp chỉ tập trung vào xác suất và kỷ luật. Họ biết rằng, nếu quản trị rủi ro tốt, tuân thủ nguyên tắc giao dịch và giữ cảm xúc ổn định, thì lợi nhuận sẽ tự đến theo thời gian. Hãy nhớ, thua lỗ là một phần của cuộc chơi, và chính khả năng chấp nhận thua đúng cách mới là bí quyết thật sự để tồn tại lâu dài trên thị trường.